Đàm Tùng Vận chia sẻ ảnh cưới của cô và Hứa Khải khiến toàn mạng nổ tung vì vui sướng khi một khoảnh khắc hạnh phúc trở thành niềm vui chung của hàng triệu người sao. Có những buổi sáng, mạng xã hội thức dậy trong trạng thái hoàn toàn khác, không phải vì một tin tức chấn động, không phải vì tranh cãi hay ồn ào, mà vì một niềm vui lan tỏa rất nhanh, rất thật. Và buổi sáng ấy bắt đầu bằng việc Đàm Tùng Vận chia sẻ loạt ảnh cưới của cô và Hứa Khải, những khung hình giản dị nhưng đủ khiến toàn bộ không gian mạng như bừng sáng. Không có lời giải thích dài, không có tuyên bố phô trương, chỉ là vài bức ảnh, kèm theo một dòng chú thích ngắn gọn, nhẹ nhàng. Nhưng chính sự giản dị đó lại khiến mọi người dừng lại lâu hơn, nhìn kỹ hơn và mỉm cười nhiều hơn. Những bức ảnh cưới không xuất hiện theo cách ồn ào, chúng được đăng lên như một lời kể nhỏ, như thể Đàm Tùng Vận chỉ đơn giản muốn chia sẻ một khoảnh khắc quan trọng trong đời mình với những người đã luôn dõi theo cô. Trong ảnh, cô mặc váy cưới trắng tinh khôi, không quá cầu kỳ, nhưng từng chi tiết đều tinh tế. Ánh sáng mềm, bố cục đơn giản, không gian thoáng đãng. Nụ cười của cô không rạng rỡ đến mức choáng ngợp mà là nụ cười của một người đã tìm thấy nơi mình thuộc về. Hứa Khải đứng cạnh, trong bộ vest cưới vừa vặn, ánh mắt hướng về cô nhiều hơn là hướng về ống kính. Khoảng cách giữa họ rất gần, nhưng không mang cảm giác phô trương. Chỉ là hai người đứng cạnh nhau, đúng nghĩa của sự đồng hành. Chỉ trong thời gian ngắn, loạt ảnh được chia sẻ với tốc độ chóng mặt. Nhưng điều đặc biệt là cảm xúc lan tỏa không phải sự tò mò, mà là niềm vui chung. Nhìn thôi cũng thấy hạnh phúc lây. Cuối cùng cũng có một tin tức khiến người ta mỉm cười cả ngày, không cần biết thật hay không. Khoảnh khắc này quá đẹp, mạng xã hội hiếm khi đồng thuận như vậy, nhưng lần này, phần lớn mọi người đều chọn cách chúc phúc, bởi những bức ảnh ấy không khơi gợi tranh cãi, mà khơi gợi niềm tin vào những điều tốt đẹp. Điều khiến loạt ảnh gây xúc động không nằm ở giá trị thẩm mỹ đơn thuần, mà ở cảm giác chân thật, không có tư thế cầu kỳ, không có biểu cảm được dàn dựng quá mức, tất cả đều vừa đủ. Có bức ảnh họ nắm tay nhau rất nhẹ, có bức chỉ là đứng cạnh, nhìn về cùng một hướng, và có bức ánh mắt họ chạm nhau trong khoảnh khắc rất ngắn, đủ để người xem cảm nhận được sự tin cậy và bình yên. Đó là thứ cảm xúc không thể tạo ra bằng kỹ thuật mà chỉ xuất hiện khi hai người thực sự thoải mái ở cạnh nhau. Với fan của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải, loạt ảnh cưới giống như một món quà bất ngờ. Không ai kịp chuẩn bị tinh thần, nhưng khi nhìn thấy, ai cũng vui một cách rất tự nhiên. Nhiều người nói rằng, họ không cảm thấy bị sốc, mà cảm thấy được chứng kiến một điều đẹp. Fan không tranh cãi, không đòi hỏi thêm thông tin, họ chia sẻ ảnh, gửi lời chúc, và giữ cho cảm xúc ấy được trong trẻo nhất có thể. Bởi với họ, hạnh phúc của người mình yêu mến không cần phải bị đặt lên bàn cân đúng sai. Truyền thông nhanh chóng đưa tin, nhưng cách tiếp cận lần này cũng khác. Thay vì giật tít gay gắt, nhiều bài viết chọn phân tích vẻ đẹp của ảnh cưới, ý nghĩa của bố cục, lật giác mà loạt hình mang lại. Có lẽ, chính truyền thông cũng nhận ra rằng, đây không phải là một câu chuyện cần mổ xẻ, mà là một khoảnh khắc nên được ghi nhận với sự tôn trọng. Anti-fan vẫn xuất hiện, nhưng lần này, phản ứng không đủ mạnh để tạo sóng, bởi rất khó phủ nhận sự dịu dàng toát ra từ loạt ảnh. Không gì căng đan, không khiêu khích, chỉ là một khoảnh khắc hạnh phúc được chia sẻ, và đôi khi, cái đẹp đủ chân thành sẽ tự khiến những hoài nghi trở nên lạc lõng. Với Đàm Tùng Vận, việc chia sẻ ảnh cưới dường như không phải để xác nhận điều gì với thế giới. Cô không nói nhiều, không giải thích, không kể lại câu chuyện phía sau, cô chỉ đơn giản chia sẻ, như cách một người phụ nữ muốn giữ lại một dấu mốc quan trọng trong đời mình, và nếu ai đó nhìn thấy, mỉm cười, thế là đủ. Hứa Khải không xuất hiện quá nhiều sau đó, không phát biểu, không phản hồi rầm rộ, nhưng chính sự im lặng ấy lại phù hợp với tinh thần của loạt ảnh, không cần nói thêm để hạnh phúc được trọn vẹn. Anh đứng cạnh cô trong ảnh, và ngoài đời, dường như cũng chọn cách đứng cạnh như thế, lặng lẽ, vững vàng. Loạt ảnh cưới không chỉ là câu chuyện của hai người, nó trở thành một khoảnh khắc khiến nhiều người tin rằng, giữa những ồn ào, vẫn có những điều đẹp đến rất nhẹ. Người ta không nhớ chính xác ngày giờ ảnh được đăng, nhưng họ nhớ cảm giác khi nhìn thấy một buổi sáng dịu hơn thường ngày. Rồi mạng xã hội cũng tiếp tục chuyển động, tin tức mới xuất hiện, những chủ đề khác lên ngôi, nhưng loạt ảnh cưới ấy vẫn được lưu lại, được nhắc đến bằng giọng điệu dịu dàng, bởi có những khoảnh khắc không cần kéo dài sự chú ý, chúng chỉ cần xuất hiện đúng lúc, đủ đẹp, đủ thật, để khi nghĩ lại, người ta vẫn mỉm cười. Và có lẽ, đó chính là lý do vì sao toàn mạng nổ tung vì vui sướng, không phải vì tò mò, mà vì ai cũng mong, dù chỉ một lần, được tin rằng, hạnh phúc khi đủ bình yên, có thể trở thành niềm vui chung của rất nhiều người. Sau khi những bức ảnh cưới được chia sẻ, thế giới bên ngoài dường như vẫn tiếp tục quay với nhịp điệu vốn có. Tin tức mới xuất hiện, những chủ đề khác lần lượt chiếm sóng, nhưng ở một góc rất riêng, loạt ảnh ấy vẫn âm thầm ở lại, trong thư mục lưu trữ của ai đó, trong khung trò chuyện được ghim, trong ký ức của những người đã từng dừng lại nhìn rất lâu. Đàm Tùng Vận không theo dõi từng phản hồi, cô đọc vài lời chúc, mỉm cười, rồi đặt điện thoại xuống. Với cô, khoảnh khắc quan trọng nhất đã xảy ra từ trước khi bức ảnh được đăng, đó là khi cô quyết định chia sẻ niềm vui của mình một cách bình thản, không phòng thủ, không che giấu. Cô hiểu rằng,
hạnh phúc khi được nói ra sẽ mong manh hơn, nhưng cũng chân thành hơn. Và cô chấp nhận điều đó. Có những buổi chiều, khi ánh nắng chạm nhẹ vào bậu cửa, cô nhìn lại những bức ảnh cưới ấy không với cảm giác choáng ngợp, mà với sự biết ơn rất giản dị. Cô biết mình đã đi qua đủ dài để hiểu rằng hạnh phúc không cần phải được giữ kín, chỉ cần được giữ đúng cách. Hứa Khải, cách của mình, chọn im lặng, anh không cần thêm lời giải thích, anh nhìn thấy niềm vui lan tỏa, và cũng nhìn thấy những khoảng lặng dần quay trở lại. Với anh, điều quan trọng không phải là phản ứng của thế giới, mà là việc người đứng cạnh mình có thấy an tâm hay không. Và khi thấy cô bình thản, anh biết mọi thứ đã ở đúng chỗ. Họ bắt đầu quay về nhịp sống thường ngày, những buổi sáng vội vàng, những ngày làm việc kéo dài, những buổi tối đơn giản với bữa ăn quen. Không có sự thay đổi đột ngột nào, chỉ có một cảm giác rất rõ ràng rằng, từ nay mọi điều đều có, chúng ta, ở trong đó. Có lúc họ cùng nhìn lại những bức ảnh cưới và bật cười vì những chi tiết rất nhỏ, ánh mắt hơi ngượng, cái nắm tay chưa thật chặt, hay khoảnh khắc cả hai cùng quên mất ống kính. Những điều ấy không hoàn hảo, nhưng chính vì thế mà trở nên thật. Thời gian tiếp tục trôi, lặng lẽ và kiên nhẫn, những lời bàn tán dần thưa, những câu hỏi cũng không còn được đặt ra nhiều như trước. Và trong sự lắng xuống ấy, một điều trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết, hạnh phúc không cần sự ồn ào kéo dài để tồn tại. Nếu có ai đó vô tình nhắc lại loạt ảnh cưới ấy sau một thời gian dài, họ sẽ không nhớ chi tiết váy áo, ánh sáng hay bối cảnh. Thứ ở lại là cảm giác về một khoảnh khắc đẹp được chia sẻ đúng lúc, đúng cách và đủ để làm ấm lòng rất nhiều người. Và với Đàm Tùng Vận cùng Hứa Khải, câu chuyện ấy không kết thúc ở việc toàn mạng nổ tung. Nó tiếp tục theo cách rất khác, trong những ngày rất thường, rất thật, nơi tình yêu không cần được nhắc tên, nhưng luôn hiện diện. Có lẽ, đó chính là điều đẹp nhất còn sót lại sau mọi xôn xao. Khi niềm vui đã lan đi đủ xa, khi ánh đèn đã tắt bớt, khi thế giới đã thôi nhìn vào, thì hai người vẫn ở đó đi cùng nhau, chậm rãi và bình yên. Nhiều năm trôi qua kể từ ngày những bức ảnh cưới ấy xuất hiện trên mạng, thời gian đủ dài để mọi ồn ào từng có trở thành ký ức xa, đủ dài để thế giới đổi thay, và cũng đủ dài để con người học cách nhìn lại những điều đã từng rất quan trọng bằng ánh mắt điềm tĩnh hơn. Có một ngày rất bình thường, Đàm Tùng Vận vô tình nhìn thấy lại những bức ảnh cũ khi dọn dẹp lại máy tính, không phải vì tìm kiếm, chỉ là chúng nằm ở đó, im lặng, không bị lãng quên, cũng không còn ở vị trí trung tâm. Cô mở ra, nhìn rất lâu, trong ảnh, cô vẫn đứng trong váy cưới trắng, ánh mắt khi ấy còn mang theo chút bối rối, chút dè dặt của một người đang bước vào một chặng đường mới. Nhìn lại, cô không thấy mình non nớt, cũng không thấy mình quá tự tin, chỉ thấy một phiên bản rất thật của bản thân, dám tin, dám chọn, và dám ở lại. Cô mỉm cười, không phải vì hoài niệm, mà vì nhận ra mình đã đi qua những năm tháng ấy bằng tất cả sự chân thành có thể. Hứa Khải cũng có khoảnh khắc của riêng mình. Trong một buổi chiều yên ắng, anh lật lại những tấm hình đã từng được lưu rất kỹ. Anh nhận ra, điều khiến mình nhớ nhất không phải ánh đèn, không phải váy cưới, mà là cảm giác đứng cạnh một người và không cần phải trở thành ai khác. Anh nhớ rõ cảm giác khi ấy, không hồi hộp, không lo lắng, chỉ là sự chắc chắn rất lặng. Và nhiều năm sau, khi nghĩ lại, anh hiểu rằng cảm giác đó không đến từ khoảnh khắc mà đến từ cả một hành trình đã đủ dài để hai người học cách bước cùng nhau. Nếu có ai đó hỏi họ rằng, điều gì trong những năm tháng ấy là quan trọng nhất, có lẽ họ sẽ không trả lời ngay, bởi những điều quan trọng nhất thường không nổi bật. Nó nằm trong những ngày không có ảnh chụp, không có bài đăng, không có ai chứng kiến. Là những buổi sáng rất sớm, khi một người dậy trước và người kia vẫn ngủ. Là những bữa tối muộn, khi cả hai đều mệt nhưng vẫn ngồi lại. Là những lần bất đồng, rồi chọn nói chuyện thay vì bỏ đi. Nhiều năm sau, câu chuyện về toàn mạng nổ tung chỉ còn là một mốc nhỏ, không phải vì nó không đẹp, mà vì nó không còn là trung tâm. Trung tâm đã chuyển sang một nơi khác, nơi cuộc sống được sống thật, từng ngày. Và nếu có ai đó tình cờ nhắc lại, họ cũng chỉ mỉm cười, không phủ nhận, không khẳng định thêm, bởi có những câu chuyện không cần được kể lại để chứng minh rằng chúng đã từng tồn tại. Đoạn kết của họ không khép lại bằng một câu trả lời rõ ràng, nó mở ra, như cách thời gian vẫn luôn mở, để mỗi người tự bước tiếp, tự nhìn lại và tự hiểu rằng có những khoảnh khắc từng khiến cả thế giới dừng lại, nhưng điều ở lại lâu nhất lại là những ngày rất thường được sống cạnh một người bằng tất cả sự bình yên.